Trong những năm gần đây, có rất nhiều những trò chơi sử dụng những yếu tố tâm lý để tạo thêm phần đa dạng cho các thể loại kinh dị hoặc trinh thám, khiến nó có thể biến chuyển cả không gian và thời gian, đem những thứ vô hình thành hữu hình và quan trọng nhất là dẫn dắt đến một cốt truyện hack não. Và xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Ở video này chúng ta sẽ cùng phân tích một tựa game kinh dị mới mang tên Blair Witch. Phát triển và phát hành bởi Flipper Team, ra mắt vào 30 tháng 8 2019, Blair Witch là một tựa game tâm lý kinh dị dựa theo nền tảng của bộ phim cùng tên, với đồ họa sinh động không kém phần chóng mặt. Trò chơi hy vọng sẽ sánh ngang với các tượng đài như Outlast và Silent Hill, nhưng do cốt truyện và lối chơi gây cảm giác khá dài dòng và kém phần kịch tính, nên trò chơi đã không được các reviewer đánh giá cao. Câu chuyện trong trò chơi lấy bối cảnh vào năm 1996. Nhân vật chính là Elliot Jeremy Lin, một cựu quân nhân đồng thời là cảnh sát, đang trên đường thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm và giải cứu một cậu bé tên là Peter, được thông báo là đã mất tích trong rừng đồi đen gần thị trấn Buskville. Với sự hỗ trợ của chú chó nghiệp vụ Bullet, Elliot đã đi vào bên trong khu rừng để gia nhập đội tìm kiếm và không hề biết rằng mình đang bước vào một cơn ác mộng không hồi kết. Sau khi tìm được chiếc mũ của Peter, Elliot trong quá trình đuổi theo Bullet đã vấp ngã và rơi vào nơi sâu hơn của khu rừng. Đi tiếp một đoạn thì trời bắt đầu tối và anh tìm thấy một chiếc camera. Bên trong là một cuộn băng ghi lại hình ảnh Peter đang cầm chiếc xe đồ chơi và bỗng nhiên nó xuất hiện. Elliot nhận ra rằng khi tua cuộn băng camera thì những sự vật trong khu rừng cũng thay đổi. Elliot đã nhìn thấy và bị truy đuổi bởi một sinh vật vô hình. Đồng thời anh còn tìm thấy chiếc xe của cảnh sát trưởng và khi mở đèn thì trời chuyển từ tối thành sáng. Sau đó anh còn tìm thấy xác của cảnh sát trưởng bị giết một cách dã man. Từ đó vô số những hiện tượng và ảo giác kỳ lạ xuất hiện liên tục xung quanh Elliot. Đi theo đường ray, anh đến được một xưởng cưa. Tại đây, anh tìm thấy xác của một cựu quân nhân và cũng là lần đầu tiên anh chạm mặt với Carver, kẻ đứng sau cái chết của cảnh sát trưởng và người quân nhân mà anh vừa tìm thấy. Carver uy hiếp và bắt Elliot phải thực hiện những điều hắn yêu cầu, nếu không Peter sẽ chết. Những yêu cầu của Carver dẫn Elliot đến một căn nhà hoang. Bên trong ngôi nhà là một mê cung gồm những căn phòng kéo dài vô tận. Càng đi sâu vào bên trong mê cung, Elliot càng nhìn thấy những ảo ảnh và chúng khiến cho anh trở nên điên loạn. Cuối cùng, Elliot đã gặp Carver. Anh đã giết hắn và khi nhìn xuống mặt nước, khuôn mặt của Elliot đã trở thành của hắn. Câu chuyện kết thúc và dẫn tiếp cho chúng ta một vài thông tin như Bullet vẫn sống và lảng vảng quanh nhà Peter. Xác của cảnh sát trưởng và cậu bé Peter không bao giờ được tìm thấy, còn xác của cựu quân nhân trong xưởng cưa thì được phát hiện vài tháng sau đó. Còn một ending khác trong trò chơi là sau khi tìm được xác của cảnh sát trưởng, bạn gọi điện thoại về nhà cho vợ của ông ta. Và khi thấy xác của cựu quân nhân thì bạn gọi điện cho cục quản lý quân nhân. Thì trong cảnh cuối, Elliot sẽ gặp Carver. Anh ta sẽ không giết hắn, mà ngược lại Carver sẽ giết anh. Các thông tin của game cũng thay đổi, rằng cậu bé Peter được tìm thấy vẫn sống và trở về nhà an toàn. Xác của cảnh sát trưởng và cựu quân nhân đều được tìm thấy. Và đó là tóm tắt cốt truyện của Blair Witch, một cốt truyện theo lối kinh dị tâm lý khá cơ bản. Và bây giờ chúng ta hãy thu thập và phân tích các thông tin của trò chơi. Theo những gì cốt truyện thể hiện thì Blair Witch có 2 ending và không hề giống nhau. Thật ra có đến 4 ending nếu chúng ta tổng hợp luôn cả của Bullet. Câu chuyện của trò chơi xoay quanh nhân vật chính là Elliot. Và sau ending chúng ta còn được biết rằng Carver cũng chỉ là một nhân cách khác của Elliot. Vậy trước tiên chúng ta sẽ phân tích mọi thứ về Elliot. Như ta đã biết, anh là một cựu cảnh sát, đồng thời là cựu quân nhân. Trong quá trình lang thang ở khu rừng đồi đen, dựa theo những biểu hiện như nhạy cảm, sợ ở một mình, rối loạn cảm xúc và nhịp tim, liên tục hồi tưởng, ảo giác và ác mộng về những ký ức, để cho mình thông tin chắc chắn rằng Elliot là một người mắc hội chứng rối loạn căng thẳng sau chấn thương, viết tắt là PTSD. Elliot mắc hội chứng này có lẽ bắt đầu từ lúc anh còn nhỏ. Như những báo cáo y tế mà Elliot nhặt được trong rừng, về cuối game, chúng ta sẽ biết đó là báo cáo y tế của chính Elliot. Những báo cáo này cho ta biết rằng Elliot đã có các biểu hiện rối loạn tâm lý ngay từ khi còn là một đứa trẻ. Cụ thể là Elliot và một người bạn đã bước vào khu rừng chơi nhưng họ đã gặp thứ gì đó trong rừng. Kết cục là bạn của Elliot đã chết, còn anh thì được một tài xế tìm thấy. Sau sự việc đó, Elliot bị ám ảnh về cái chết của người bạn và giọng nói của một phụ nữ luôn kêu gọi anh trở lại khu rừng. Elliot đã phải điều trị tâm lý rất lâu trước khi quyết định rời khỏi thị trấn để nhập ngũ. Trong quá trình phục vụ quân đội, Elliot là đội trưởng của đội tuần tra Elijah Fire. Và do sai lầm của mình, anh đã dẫn cả đội tuần tra vào thẳng nơi phục kích của địch và trong lúc lẫn trốn, anh đã vô tình giết hại một nữ dân thường. Sau khi giải ngũ, anh trở thành cảnh sát cho thị trấn Buskville. Dựa theo hành động của Elliot và biểu hiện của cảnh sát trưởng trong lần gọi bộ đàm đầu tiên, có thể hiểu rằng Elliot không hề được yêu cầu tham gia cuộc tìm kiếm, mà là chính anh tự muốn làm điều đó. Và trong một ảo giác, ta biết rằng trong quá khứ, sau khi nhận được một thông báo từ một vụ cướp, Elliot đã đến đó ngay lúc những tên cướp rời đi. Trong lúc căng thẳng,
Anh đã vô tình bắn chết một trong những tên cướp và bất ngờ biết rằng đó là Adam, anh trai của Peter. Sau sự việc đó, Ellis cảm thấy tội lỗi và có trách nhiệm với gia đình Peter. Điều đó đã dẫn đến hành động tự nguyện tham gia đội tìm kiếm. Từ những manh mối trên, ta nhận ra nhân vật chính không chỉ là một người có tâm lý bất ổn, mà còn có xu hướng bạo lực, và đặc biệt là được huấn luyện qua quân đội. Nói đơn giản là Ellis có tiền sử bị tâm thần từ nhỏ, và khi lớn lên, nó ảnh hưởng rất mạnh đến hành động và nhận thức của anh. Hãy tạm gác anh bạn tâm thần của chúng ta sang một bên và phân tích đến phần thú vị hơn. Đó là một phù thủy trong khu rừng đồi đen. Theo những gì mình biết thì Blair Witch là truyền thuyết về một phù thủy đang sống và nguyền rủa khu rừng đồi đen từ rất lâu. Có rất nhiều câu chuyện và creepypasta xoay quanh truyền thuyết này, nhưng theo mình thấy, chúng luôn có những điểm tương đồng. Truyền thuyết Blair Witch khởi nguồn từ một thị trấn tên là Blair, thành lập vào những năm 1700 nằm ở phía bắc của Maryland. Ellie Kedward là một phụ nữ Ireland tại thị trấn đã bị những đứa trẻ buộc tội là phù thủy do những hành vi kỳ lạ. Bà ta đã dụ những đứa trẻ về nhà và lấy máu của chúng với tội danh phù thủy. Ellie Kedward đã bị trục xuất vào khu rừng đồi đen ngay mùa đông lạnh giá và bỏ mặc cho đến chết. Có một vài câu chuyện khác thì nói rằng những người dân trong thị trấn không chỉ trục xuất bà ta, mà còn trói vào một gốc cây và cột vào chân những viên đá để kéo giãn cơ thể, đồng thời tạo ra một cái chết đau đớn. Và cho dù có bị trục xuất như thế nào thì vài tháng sau đó, tất cả những kẻ tố cáo và hơn một nửa trẻ con trong thị trấn đã đồng loạt biến mất. Sợ hãi và ngờ vực rằng mụ phù thủy đã trở lại báo thù, những người dân còn lại rời khỏi thị trấn và cái tên Ellie Kedward không còn được nhắc đến một lần nào nữa. Năm 1809, cuốn sách nói về truyền thuyết này được xuất bản, kể về một thị trấn bị nguyền rủa bởi một cá thể phù thủy tàn ác. Năm 1824, thị trấn Blair được xây dựng lại và đổi tên thành Baskerville, và trong hơn 170 năm sau đó, hàng loạt những vụ mất tích và án mạng vẫn xảy ra tại khu rừng đồi đen. Sau khi coi hết hai bộ phim và đọc những câu chuyện về Blair Witch thì có vẻ như toàn bộ khu rừng đồi đen là một mê cung được cai quản bởi một thế lực vô hình, và nó có khả năng thay đổi nhận thức về không gian và thời gian của bất cứ ai bước vào nó. Điều này giải thích lý do tại sao trong trò chơi không gian lại chuyển biến đột ngột và chiếc camera thì lại có thể thay đổi sự vật. Những dấu hiệu được làm từ cành cây trong trò chơi theo mình nghĩ đó là một loại công cụ ma thuật, dạng như một hình nhân thế mạng, vì mỗi khi Ellis bẻ gãy một hình nhân, âm thanh trở nên kinh dị hơn. Trong phim, khi bẻ gãy một hình nhân được làm bằng tóc của một cô gái trong nhóm, cô gái đó chết ngay lập tức. Còn một bí ẩn trong trò chơi là sau khi hoàn thành và thu thập mật khẩu bunker và viên pin trong ending, chơi lại lần thứ hai và đi vào bunker cũ bằng mật khẩu có sẵn lần lượt là 2113, bỏ cục pin vào radio và một thông điệp sẽ được phát lên. Điểm đặc biệt của thông điệp này là nó không hề cố định mà thay đổi tùy theo ending mà bạn chơi chiếc đó. Ví dụ như lần chúng ta hoàn thành trò chơi là good ending thì thông điệp của radio sẽ thông báo rằng Peter đã chết trong rừng. Còn nếu kết thúc với bad ending thì thông điệp sẽ thay đổi rằng Peter được cảnh sát tìm thấy và đang lảng vảng tại khu vực đường Black Rock. Điều này chứng tỏ rằng thông điệp trong radio nhằm báo hiệu cho người chơi về ending còn lại của trò chơi. Dựa vào tất cả thông tin và tổng hợp các manh mối thì mình sẽ đưa ra giả thiết cho Blair Witch. Theo mình nghĩ thì tất cả những sự kiện kỳ bí xảy ra trong trò chơi đều là do Ellis tưởng tượng ra. Chính Ellis là người đã đưa Peter vào khu rừng, và cũng chính anh là người đã giết cảnh sát trưởng. Có lẽ bạn sẽ hỏi rằng tại sao cậu bé Peter lại dễ dàng cho Ellis dẫn vào rừng như vậy. Rất đơn giản, bởi vì Ellis là cảnh sát và những đứa trẻ nước ngoài có xu hướng thân tượng và tin tưởng các sĩ quan cảnh sát. Nhìn vào cách Peter thích thú khi cầm chiếc xe cảnh sát đồ chơi chính là manh mối khiến mình tin rằng Peter rất tin tưởng Ellis, và cũng vì Ellis là cảnh sát nên việc đánh lén và giết cảnh sát trưởng là cực kỳ dễ dàng. Trong những ảo giác, ta cũng thấy khuôn mặt vợ cũ của Ellis và cảnh sát trưởng đều bị làm mờ trong một báo cáo rằng Ellis có dấu hiệu mất trí nhớ. Từ điều này khiến chúng mình kết luận rằng trong ký ức của Ellis, tại thời điểm nhìn thấy các ảo giác, anh không hề nhớ mặt của bất kỳ ai, hoặc nói cách khác thì khi Ellis nhìn thấy những ảo giác là lúc nhân cách xấu đang thực hiện những tội ác. Như đã phân tích ở phía trên, chúng ta thấy Ellis có một tuổi thơ bị ám ảnh bởi khu rừng và cái chết của người bạn. Từ đó hình thành trong anh hai nhân cách khác nhau. Nhân cách tốt là Ellis và nhân cách xấu là Kyver. Hai nhân cách này hoàn toàn khác nhau. Nhân cách Ellis thì chỉ bị ám ảnh bởi chiến tranh, nhưng nhân cách Kyver lại bị ám ảnh bởi khu rừng từ lúc còn rất nhỏ. Dựa theo các tin nhắn thì Ellis vẫn đang được hỗ trợ tâm lý bởi bác sĩ. Việc tưởng tượng này có lẽ bắt đầu ngay từ lúc Ellis nhìn vào chiếc camera và bất tỉnh. Ngay từ lúc đó, chúng ta có thể sử dụng camera để tua ngược thời gian. Nếu để ý kỹ thì lúc Ellis nhìn thấy căn lều bỏ hoang là lúc 7 giờ sáng. Khi tỉnh lại là 11 giờ đêm. Sẽ rất vô lý khi nói rằng Ellis đã bất tỉnh hơn 16 tiếng. Mình nghĩ rằng đây không phải là 11 giờ đêm mà chính là 11 giờ sáng. Đồng nghĩa với việc Ellis đã ngất 4 tiếng để rồi khi tỉnh dậy anh vẫn nằm trong ảo giác và nghĩ rằng trời đã tối. Vậy là mọi chuyện đã rõ. Vụ án mất tích của Peter, cái chết của cảnh sát trưởng và cựu quân nhân
Đồng thời những điều quái dị xảy ra trong khu rừng đều là do Elite tưởng tượng và thực hiện, không hề có ma thuật hoặc phù thủy tồn tại trong trò chơi. Và tất cả chỉ xoay quanh một người điên lang thang trong khu rừng, luôn dằn vặt, đau khổ, điên loạn, đồng thời bị dẫn dắt bởi những nỗi đau trong quá khứ. Và đó là giả thuyết của phân tích game cho cốt truyện và sự thật trong tựa game Blair Witch. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment ngay phía dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.